Hỡi cô thất giải lưng xanh, cô về Nam Định với anh thì về. Dạt dào gió lượn chân đê, đồng thơm hương cốm, cây tre rợp làng. Biển xanh cá bạc tôm vàng, buồm căng gió lộng, thênh thang ra vào. Thưa quý vị, những câu hát đầy ngọt ngào và tha thiết, ca ngợi quê hương Nam Định, thiên trường xưa. Trong điệu hát văn theo lối mới, với phần viết lời của nhà văn Chu Văn, chính là những câu chào đầy nồng hậu để mời gọi du khách hãy đến với mảnh đất này. Và chương trình Hành trình di sản về với thiên trường xưa hôm nay đã phần nào giúp chúng ta hiểu hơn về đất và người nơi đây, hiểu hơn những giá trị di sản mà cha ông đã để lại. Cảm ơn tất cả quý vị đã đồng hành. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những cuộc hành trình tiếp theo.